Rồi, bây giờ mình sẽ thử kết nối con cam khỉ gió anh nhá. Mình chưa kết nối con này bao giờ anh em ạ. Ở đây này. Nó sẽ có mấy cổng đây anh em này. Classic Windows. Cái này là để cắm vào tường anh em ạ. Rồi, chúng ta sẽ tải cái phần mềm của nó đây. Nó có QR code anh em ạ. Rồi, bây giờ mình sẽ cài cái QR code này. Rồi, chúng ta sẽ tải cái ứng dụng này về. Rồi, sau khi tải cái ứng dụng ở trên cái SCC21.net, chúng ta sẽ tiến hành cài đặt như vậy. Mình đã cài đặt ứng dụng này. Ứng dụng tên là Plug and Play anh em ạ. Đây, giờ mình sẽ bấm cái camera này lên. Anh em thấy bên trong sáng đèn này. Được. Ứng dụng không nhìn phức tạp vãi. Rồi, nó là P2P. Bây giờ chúng ta sẽ đánh cái này. Đây, đó là nó có cái mã ở sau cam anh em. HE35874 này. Khẩu là 54905. Login. Đó, nó sẽ có cho chúng ta một cỡ cao. Sai 40 khẩu rồi. HE354 874 anh em thiếu số 4 đi. Cái cam tàu này dùng khó phết đấy. Rồi, login. Nó bắt chúng ta đánh một khẩu nha bạn. 54905. Login. Rồi, bây giờ chúng ta đã connect được vào con cam này rồi. Bây giờ chúng ta sẽ hết camera này. Chúng ta lại đánh lại này. Không phải đúng nhỉ? Chưa connect cái này là HE354 874 54905. Cái này nhỉ? Nó là phát là 54905 54905. Chúng ta ok chưa nào? Ồ, cái con cam chết rồi anh em ạ. À, đây, mình sẽ phải dùng cái này ạ. Không biết con này có phết nhỉ? Ồ, nó lại, mất ra rồi. Con này sao nó nhanh áo nhỉ? HE354 874 rồi 54905 login. Bây giờ ép cam là gì nhỉ? Ấn phím red line flash for 20 giây. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 0. Đây là mình chưa kết nối được sang con này. Mà cam nó mất rồi. Con cây 7 này khó dùng vãi. Quick connection. Rồi, mình sẽ connect wifi này. Password là 1, 2, 3, 4, 6, 7, A này. Ok này. Mình sẽ tìm một tín hiệu. Con này mình không thấy gì sạch đâu anh ạ. Chưa kết nối được. Cái này không phải cái này nhỉ? Cái nó sai ạ. Phải ép camera này trước. Ép theo cái ID này. HE354 874 này. 5405 này. Cái này cũng là 54905 này. Để mình connect này. Cái này nó cam không tồn tại không ạ? Khó nhờ. Nó không kết nối cái này cái gì? Năm 49 thì đã em 8 rồi. 54905. Connect. Cam không tồn tại. Khó nhờ. Hình như sai rồi các bạn, tôi connect sai rồi. Giờ tôi sẽ làm lại nhá. Mình đầu tiên mình sẽ phải connect. Con này nó sẽ quát wifi anh bạn. Mình sẽ phải connect ở đây cơ. Mình sẽ tắt đi này. Mình sẽ bật cái lên này.
Chưa nhìn nó đâu anh ạ. Nó chưa kết nối sang được con này. Hình là không kết nối được anh em ạ. Mình đã thử lại rồi đây. Đây, bung lại ra này, nó sáng đèn đây, là có nguồn đây. Nhưng mà không hiểu sao khi mình kết nối wifi mình không nhìn thấy con Q7 này đây. Bình thường đúng của nó thì nó sẽ phải hiện lên cái wifi này là Q7 anh em ạ. Thì mình chờ đây mãi rồi không thấy. Bên hard reset chỗ nào? Mình thấy nó có một cái lỗ đâu, không phải lỗ reset hay không anh em ạ. Mình sợ đây là lỗ mic. Con này thì không có reset. Đây này, chờ một lúc rồi nhưng mà không thấy Q7 đâu. Với mỗi Omo thôi. Nó đúng như hướng dẫn đây thì nó sẽ hiện lên con Q7 đây. Chúng ta sẽ bật wifi của điện thoại và chúng ta sẽ kết nối vào Q7 ở đây. Và đánh cái password là 1235678, nhưng mà đây mình không thấy Q7 đâu. Đây, rất nhiều wifi ở đủ các nhà hàng xóm luôn nhưng mà không thấy Q7. Mình thử sang con điện thoại khác rồi cũng không thấy. Con này mặc dù nó báo đèn nguồn ở đây anh em này, mà không kết nối được. Cay nhé. Đây không có Q7 thì làm sao mà có thể sử dụng được. Thôi, chắc là mình sẽ bung hẳn con này ra cho anh em xem. Con này coi như là sida rồi. Đây, mình sẽ bung thử ra xem thế nào nhé. Thực ra nó cũng đơn giản mà có gì đâu. Đấy, bung cho anh em xem bên trong hết này. Đó. Đây, bên trong của nó đây. Cái này là cái phần mắt cam này. Đó. Cái đồng ngoại này. Đây là cái nguồn nuôi này, đồng ngoại này. Các nút bấm của nó này. Đúng như mình dự đoán, đây chính là cái nút này, cái lỗ này chính là cái lỗ để nó hút cái mic vào đây. Đây là mic của con Q7 này. Mạch vào đây anh em. Con này vẫn còn sống mà, nhưng mà tại sao mình không kết nối được? Không thể kết nối được. Đó, IC của nó này. Con này là con IC ROM. KA cái gì anh em ạ. Mạch nó cũng nhìn cũng có vẻ xịn phết đấy, không thấy cháy nổ gì, nhưng mà không hiểu sao lại không lên được Q7. Hay nguồn điện thằng này không đủ. Cay nhỉ. Đấy, bật lên cho anh em này. Mình thử lại xem. Đây, điện các thứ rồi. Đây là cái đèn hồng ngoại của nó. Không hiểu sao mình không thể là kết nối được nha. Khả năng con này lâu hỏng rồi. Còn nó chập ở đâu đấy. Không lên Q7 thì không thể là kết nối được anh ạ. Trang bông FPT khoai sắn này, tầm 4mm này, không có Q7. Không thấy rồi anh ạ. Cái bọn hùng 0507 rồi. Rồi, cái thì đây bật lên rồi.
sống đèn nhưng mà không thể phân lấy được. Nóng lắm anh em. Cam đây. Con này độ phân giải theo mình kiểm tra ở đây thì nó chỉ có độ phân giải là VGA thôi, tức là 640 x 480. Nếu hiểu sao ở đây nó ghi là HD cái khỉ gì anh em ạ. HD. Cái này VGA thôi, 640 x 480 thì HD khỉ gì. Con này mờ lắm, nếu mà 640 x 480 này thì của nó rất là mờ anh ạ, không nhìn gì đâu. Đấy, còn nếu mà nhìn qua network của nó chỉ có 320 x 240 VGA thôi, siêu mờ. Rồi ở đây mình cũng đã bung thử cho anh em xem bên trong của nó có những cái gì rồi. Chúng ta có một cái bo đèn hồng ngoại này, 2 cực pin này, đó, IC này, đèn led này, mắt cam này. Cam này thì chắc là rồi ôi, cam này trong này nó còn dán bằng dính cái thứ này, cái cắm thẻ nhớ này, cũng rất là ít chi tiết luôn, chẳng có cái gì cả. Thực ra mình khuyên rằng anh em không nên mua cam này. Thứ nhất là cái bản này có thể là bản cũ rồi, và thứ hai là chất lượng của nó thì rất là kém. Ở đây mình nhìn thông số ở trên cái này thôi mình biết là không thể sử dụng được 640 480 thì nó rất là mờ luôn, không thể làm gì được. Và cũng đã thử thay thử cái pin, đây pin của nó đây, cháy bố rồi, phồng như là cái bánh rán. Mạch pin thì mình hàn thử thì cháy luôn rồi. Có thể là con này cái mạch này nó chỉ 3,7V thôi, còn cái pin này nó có thể là nó lên tới 4,7, nên là dẫn tới là cháy mất cái mạch này. Mình thử thay một cái cell này nhưng mà cũng không dùng được. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những thí nghiệm vòng vạch khác. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.